Bà con và các bạn xem đài thân mến, đầu tháng Chạp âm lịch hàng năm khi mà thị trường hoa và cây cảnh bắt đầu nhộn nhịp, đây là lúc những người nông dân, những nghệ nhân trồng kinh doanh hoa kiểng ở thành phố Tây Ninh lại tất bật bước vào vụ thu hoạch lớn nhất trong năm. Thị trường hoa kiểng ngày càng nhộn nhịp, các loại hoa càng đa dạng chủng loại, gồm hoa nội địa và nhiều loại hoa du nhập. Trong đó, hoa lan đã bổ sung vào danh sách các loại hoa được khách hàng ưa chuộng. Trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi mời bà con và các bạn cùng theo dõi phóng sự những nông dân với nghề trồng kinh doanh hoa kiểng. Làng hoa kiểng phường 1, thành phố Tây Ninh đã hình thành hơn 20 năm trước. Lúc đầu chỉ có vài hộ trồng mua bán một số loài hoa kiểng. Do địa hình đắc lợi có quốc lộ ngang qua, nhiều khách hàng qua lại và nghệ thuật chăm sóc của người chơi hoa kiểng xuất thân từ nông dân của các nghệ nhân khéo tay nên ngày càng thu hút khách hàng chơi hoa từ khắp nơi, đặc biệt trong những ngày cận Tết cổ truyền hàng năm. Trong số chủ cơ sở ở làng hoa kiểng này, có nhiều người về đây lập nghiệp từ các tỉnh miền Tây Nam Bộ, có người xuất thân từ nghề nông, với truyền thống trồng hoa kiểng ở các làng hoa nổi tiếng Sa Đéc, An Hòa, Tân Khánh Đông, tỉnh Đồng Tháp, Vĩnh Long. Trước kia gia đình chuyên làm nông, anh Nguyễn Hoàng Tấn có thêm nghề nuôi trồng các loại hoa kiểng. Từ Bến Tre về Tây Ninh mang theo nghề kinh doanh. Cơ sở hoa kiểng Thuận Nghi trên đường Tua 2 ở khu phố 3 phường 1 do anh Tấn làm chủ đã thành lập gần 10 năm qua. Mua bán các loại hoa kiểng trên thị trường đang ưa chuộng. Để chuẩn bị hoa Tết Canh Tý 2020, từ một năm qua, anh Tấn đã mở rộng cơ sở thêm 2 công đất để trữ hàng và trưng bày các loại hoa kiểng theo phong cách mới. Không gian thông thoáng và bắt mắt. Từ 500 chậu hoa các loại tiêu thụ trong năm vừa rồi, năm nay anh Tấn ước tính sẽ tiêu thụ hết 1.000 chậu trong kho hàng vườn nhà anh. Hồ điệp thì năm nay là chắc có thể đẹp hơn năm rồi á. Tại vì năm nay số lượng người ta chơi cũng hơi nhiều hơn. Tại vì nó là dòng hoa cũng bền, cũng được mấy tháng. Còn những dòng ngắn ngày thì số lượng ít thôi. Tại vì cái đó cũng ngắn ngày, cũng bà con chơi cũng khó chăm sóc lắm. Nên là năm nay cố gắng nhập những cái dòng cây mà để trưng bày cho nó lâu tí, chứ không có xài dòng ngắn ngày nhiều. Năm nay thì có thể là từ hạn nắng sớm thiệt nhưng mà bông rất chắc đạt hơn năm rồi. Tại vì khi mà năm rồi có mưa trễ thì bông nó lại không được đẹp. Năm nay thì thấy bông đẹp hơn. Đủ loại luôn đi, đủ loại luôn là cũng phải 5-6 ngàn. Mà bán cũng phải đạt được 80% mới được. Nông dân Quỳnh Công Hảo ở khu phố Ninh Thọ, phường Ninh Sơn cũng chuyên trồng và kinh doanh hoa lan. Trước đó anh từng chăm sóc mua bán mai vàng. Năm 2015 anh mở rộng vườn lan cắt cành từ 200 m² với 600 gốc. Đến nay vườn lan của anh rộng hơn 1.000 m², có hơn 4.000 gốc. Việc mua bán tương đối thuận lợi, có thu nhập ổn định hơn. Vườn lan nhà anh luôn có hàng và bán lẻ quanh năm. Trong những năm gần đây, nhiều giống lan ngoài tự nhiên hiếm dần. Gần đây công nghệ sinh học nuôi cấy giống lan đang phát triển. Nhiều mô hình nuôi lan cấy mô ra đời và hoạt động hiệu quả. Ngụ tại ấp Ninh Lộc, phường Ninh Sơn, thành phố Tây Ninh, chị Nguyễn Thị Cẩm Tiên đầu tư xây dựng nhà kính với diện tích mô hình ban đầu 400 m², trong đó có nhà lạnh ươm lan 100 m². Với diện tích này, nhà lạnh có năng suất cho sản phẩm 1.500 chai mô một tháng, gồm 4.000 cây giống một tháng của các loại lan như Dendro, hồ điệp, ngọc điểm, lan rừng, lan giả hạt, gồm lan Chi Linh, Lộc Bắc, Phú Thọ, Hòa Bình. Tết năm nay, vườn lan của chị được mở rộng đến hơn 1.000 m², đã có hơn 30 chủng loại lan với hơn 300.000 cây luôn có sẵn trong vườn. Đúng là 400 triệu đồng với 400 m². Thì bây giờ mở rộng thêm vườn với cái diện tích đó là 600 m² nữa, với cái số vốn thêm nữa là 200 triệu đồng. Dịp cận Tết này thì khách hàng tới mua khá là đông. Khách tới thì chủ yếu mua các giống như là hồ điệp, Dendro và các loại giả hạt. Gầy giống lan từ cấy mô đòi hỏi kỹ thuật khá cao, quy trình lai tạo tưới nước, bón phân, phun thuốc theo quy định tiêu chuẩn Việt Gáp. Nên bước đầu chị Cẩm Tiên chỉ làm thí điểm với diện tích 100 m²,
Đến nay đã thu được kết quả tốt trong nhiều vụ liên tiếp, đồng thời chị đang tìm thêm thị trường tiêu thụ. Hiện nay, nuôi cấy mô được xem là một công nghệ cao trong nông nghiệp để sản xuất nhanh các giống cây trồng có giá trị và đồng nhất về kiểu gen lẫn kiểu hình so với cây mẹ được chọn lọc ban đầu, nhằm giúp việc canh tác, chăm sóc và thu hoạch được thuận lợi. Đặc biệt nếu cây trồng bị thoái hóa giống hay bị nhiễm virus thì nuôi cấy mô sẽ phát huy hiệu quả cao hơn so với các công nghệ truyền thống trước đây. Thì nắm là hội cái vườn lan của trong toàn phường là hiện nay là có 10 cơ sở trồng lan. Nhưng mà cái mô hình mà trồng lan cấy mô của em Tiên này trồng mang lại hiệu quả kinh tế rất là cao. Thứ nhất là do là em có cái nguồn tiêu thụ ở tất cả các tỉnh, đặt hàng liên tục, em không có hàng để giao. Thứ hai là mà năm rồi diện tích của em trồng là 400 m², năm nay em mở rộng khoảng 1.000 m². Em trồng với mô hình lan cấy mô. Mô hình này là mang lại hiệu quả rất cao, khả năng là sẽ nhân rộng ra cho những hội viên nông dân ở khu phố và những xã phường bạn. Trường hợp của nông dân Hảo thì trường hợp vườn lan của chú là lúc trước là chú năm 2015 là chú là trồng mai, nhưng mà do là mai là không mang lại hiệu quả kinh tế cao, chú chuyển qua là trồng lan cắt cành. Từ năm 2015 tới nay là với tuy là diện tích nhỏ nhưng mà mang lại thu nhập ổn định cho chú hàng năm. Mỗi tháng bình quân là chú thu nhập là từ 10 triệu cho tới 15 triệu trừ tất cả các chi phí. Mô hình này cũng là mang lại hiệu quả kinh tế cao của phường. Theo chị Cẩm Tiên, so sánh về thời gian trồng lan từ khâu chăm sóc đến thu hoạch chỉ 65 ngày, thu nhập trên một đơn vị diện tích đất 400 m² một nhà kính, thì mô hình trồng lan cấy mô có thu nhập cao hơn nhiều lần so với canh tác cây mãng cầu ta hay các loại cây trồng khác quanh khu vực. Mặt khác, mô hình trồng lan cấy mô không gây ô nhiễm môi trường, không ảnh hưởng sức khỏe người chơi lan do không sử dụng thuốc trừ sâu và có khoảng thời gian cách ly trước khi thu hoạch. Mô hình này đang được nhiều người chia sẻ. Thời gian tới tiếp tục được nhân rộng quy mô sản xuất.